Action. Action! Okay. Hello and welcome to another writing video by Johnny. Here I am with class IELTS number 35, and in this video I'm going to show them and everyone else who watched this video how to do this particular writing test 2 of Cambridge practice test number 10 academic modules. Okay. Ở video này mình sẽ hướng dẫn lớp IELTS 35 và các bạn coi video của mình cách để mà làm cái bài writing test 2 học thuật của test số 2 trong cuốn Cam practice test số 10, Cambridge practice test số 10 nha các bạn. Now, so let's read it first. Some people think that all university students should study whatever they like. Một số người nghĩ rằng tất cả mọi sinh viên đại học nên là học bất kỳ thứ gì họ thích. Others believe that they should only be allowed to study subjects that will be useful in the future, such as those related to science and technology. Một số người khác thì tin rằng họ chỉ nên được cho phép là học những cái môn học mà sẽ hữu ích trong tương lai. Ví dụ những cái môn mà nó liên quan đến công nghệ và khoa học và công nghệ. And then the question asks you to discuss both of these views and give your own opinion. Cái bài này nó yêu cầu là mình phải bàn luận cả hai cách nhìn nhận này và cho cái ý kiến cá nhân của mình. Okay, so now one side is like that university students should study whatever they like, and another one is like university students should be allowed to study only be allowed to study subjects that will be useful in the future, and we should talk specifically about science and technology. Một bên là nó tập trung vào chuyện là sinh viên đại học nên học bất kỳ thứ gì họ muốn, còn một bên là chỉ được cho phép là học những cái môn nào mà hữu ích cho tương lai, và mình nên nhắm vào cái science and technology subject. Okay, so class, what do you think about this essay? Class, I need your feedback. Your microphone, please. Mấy bạn cứ thoải mái nêu ý kiến nha. I need this class to be, to talk a lot. I agree with the idea that people should learn whatever they like, because in my opinion, people just do their best if they have a passion in it and do it with their heart. And do it with their hearts, yes. But what about if the subject in university that they like, but it won't be helpful for their future career? Like for example, it is very tough for people who study philosophy, for example, or history, to get a job in the job market, So, what do you think about that? Well, in my opinion, if people have a passion about it, and if they are really good about it, they always can. They're really good at it. They are really good at it. They always can find a job, and they can find a way to make money, at least to earn money to live by their job. At least you have enough money to live, to survive. Mm-hmm. Not survive comfortably, but just survive well. I see your point. Anyone else? Có bạn nào nữa? What do you think? Should we just allow people to study subject that will be useful in the future, and forget about like other subjects, just like for example history, philosophy, dramas, other kind of technical subjects not related to science and technology? Mình có nên khuyến khích con người ta học những môn mà không liên quan đến science and technology không, mà xong rồi bỏ tất cả những môn không liên quan đến science and technology? Should we just encourage that? And we also have a really clearly evidence in Vietnamese market label.
that all people choose to chase the job related to science and technology because they think that's a hot trend and good for future and good to earn money. But and then so the what? competition rate becomes very Yes. high. And then they are not good at it and they cannot find a job. Exactly. So I think the market is well, how can I say, the market is regulated in a way. If there's too many, if there's a demand for that job, then there will be people who will satisfy that market. But the problem is, when there are so many people graduated in science and technology, they won't have a good job. That's a problem. So that's what I think, the market is well regulated. Okay, so a lot of this writing task 2 is very similar to speaking part 3. Rất là nhiều câu task 2 này nó rất là giống với lại cái speaking part 3 nha mọi người, nó chỉ có viết với dạng là written thôi. It's very similar to writing task 3, just to speaking part 3, but they are in written form and in academic form. Okay, now let's start. They ask you to discuss both these videos and give your own opinion. But first of all, let's write the opening. Đầu tiên hãy viết phần mở bài. So it is arguable whether. There are many ways to write opening, but this is just one way that I would write it, okay? Có nhiều cách để viết mở bài lắm. Có thể ghi là người ta vẫn còn tranh luận liệu mà because there are two things. So you argue between this and that. So that's why I say it is arguable whether A or B. Nó là giữa hai thứ với nhau, mình tranh luận hai thứ với nhau, cho nên là mình sẽ ghi là vẫn còn là được tranh luận liệu mà nên chọn A hay chọn B. It is arguable whether university student should, I think all university students should study whatever they like. Let's just say the subjects. Should study the subjects. Their desired subject. Of course, their desired subject means that the subject that they desire to study, they want to study that. It means the same as the study whatever they like. Nó sẽ đồng nghĩa với chuyện là học bất kỳ thứ gì họ muốn, tức là học những cái môn họ mong muốn, họ thích. Should study their desired subject. Should study their desired subject. Or should study their desired subjects, or future, right? Only university students, or only the ones, or only the one useful in the future, such as those related to science and technology. This one is like extra information, so I put it into this what is it called? It's indefinite relative clause. Đây là thông tin thêm cho nên mình mới đặt nó vào trong cái mệnh đề quan hệ không xác định ở đây. Only the one useful in the future should be allowed. Hay là chỉ có những cái môn mà hữu ích trong tương lai nó nên được cho phép. Or only the one useful in the future should be allowed. Nó vẫn còn được tranh luận liệu mà tất cả sinh viên đại học nên học những môn mà ưa thích của họ, hoặc là chỉ có những cái mà hữu ích trong tương lai, ví dụ như những cái liên quan đến science technology nên được cho phép. So basically it is in the same sentence,
So you shouldn't, so you don't need to say should be allowed to study, because here we have the word to study again already. So here, if you write to study here, it's a bit redundant. Ở trong cùng một câu có chữ study ở đằng trước này rồi, có chuyện học rồi, cho nên chỗ này mình ghi là nên được cho phép để học, nó dư thừa. Chỗ này mình chỉ cần ghi là nên được cho phép thôi là người ta cũng hiểu rồi. Okay. And then you can mention your view here and give your and you can mention your view here. Which one do you support? Class, in this essay, which one would you like me to write? Lớp mình muốn thầy ghi vào hướng nào nè? Last. Thầy ghi hướng khó hơn thầy. Thầy ghi hướng. You want me to write the more difficult one? Which one is that? The job related to science and technology. I'll go to the other one. Okay, the harder one. Suggest a job related to science and technology. So even though all subjects do have their relevance, dù rằng tất cả mọi môn học đều có cái sự có liên quan của nó cả. Do you have their relevance? Science and technology related ones should receive the main focus of education. Dù rằng tất cả mọi môn học cũng có cái sự liên quan của nó, chứ không phải là học để chơi. Science, gạch dấu gạch này chứng tỏ là gì? Nó liên quan đến chữ related nè các bạn. So this kind of hyphen means that it's science related and technology related. Những môn liên quan đến science và technology nên nhận được cái sự tập trung chính của giáo dục. Or tập trung chính tức là vẫn có cái phụ, cho nên mình dùng chữ chính này không chính xác lắm. So I changed to sole focus. Sole means only. Sole means only. When you say sole focus of education, it means that there is no focus on any other thing. Thì mình nói là có sự tập trung hoàn toàn của education, tức là mình loại bỏ toàn bộ những môn khác đi. Should receive the sole focus of education, nên nhận được cái sự tập trung hoàn toàn của giáo dục. Okay, so if you write like this, it means that you totally will support the second view. Các bạn ghi như thế này chắc chắn là mình biết là mình sẽ ủng hộ cái view thứ hai rồi. Không cần phải ghi là tôi ủng hộ lý do này do cái gì cả. Cái cách viết đó bây giờ nó đang ngày càng lỗi thời rồi. So you shouldn't say, basically you can say that I support this because of something, but you do not need to use a personal pronouns I. Just by the way you write it like this, the meaning is clear that you support the second view. Okay? Không có cần phải dùng đại từ nhân xưng là tôi ủng hộ cái gì đâu. Chỉ cần thông qua cái ý của mình nói như này là người ta hiểu rồi. Okay, now so that is the opening. I will go to the outline. Bây giờ qua phần nhìn chung, phần thân bài và cái thứ dạt bài nè mọi người. Outline. So basically, if I go to the second, I support the second view. Still, I must discuss both of these views because that is what the question asks you to do. You have to read the question well and write according to what they want you to write, not what you think they want you to write. Okay? Đọc kỹ đề bài nha mọi người, phải viết đúng cái yêu cầu mà cái đề bài nó yêu cầu.
chứ không phải là viết theo cái mà bạn nghĩ. Em nghĩ là em tưởng là đề bài muốn em như thế. Okay. Right. So now outline. So if you support like all students should study whatever they like, when a freedom of choice, khi mà một cái sự tự do về lựa chọn, when a freedom of choice is given to students, or you can use the word learners. Khi một sự tự do về lựa chọn được đưa cho những người học, tức là đây là cái luận điểm thứ nhất. So this is the first, this is the first side of the question. Đây là cái phần đầu tiên của câu hỏi, phía đầu tiên. When a freedom of choice is given to learners, they would absorb the knowledge with much joy and passion. Khi một sự mà lựa chọn, khi một cái sự mà tự do lựa chọn được đưa cho những người học, vậy họ sẽ hấp thu cái kiến thức với nhiều cái sự đam mê và niềm vui. With much joy and passion. So this is one point, and if I go to the second point, I would write Okay, so when you say they're only allowed to study subject will be useful in the future, that is a limitation, isn't it? Khi mà mình nói là chỉ được cho phép học những môn mà sẽ hữu ích cho tương lai, đây là một cái sự mà giới hạn lại. So let's just say when a limitation in subject choice is imposed, khi một cái sự giới hạn về cái sự lựa chọn môn học được áp đặt lên. So it's exactly that this one, be allowed to study subject. This is a limitation in subject choice, you see. Then I can write like there are good thing and bad thing in that. There are certain benefits. There are certain benefits as well as drawbacks. Mình có thể viết vào điểm tốt và điểm xấu của nó. But remember, if you choose to support the second view, then you should write more in the outline, in the body about the second view, okay? I'm just gonna write body because that's how I write, okay? I don't write outline, even though I tell my students that they should do that, but in my style, I do not write outline because I can write like sentences and link them. Cái style của thầy là thầy không có viết outline, không có viết cái style của bản thân mình á, mình không có viết dàn bài, mình viết thẳng ra luôn, xong rồi câu này câu kia liên kết lại với nhau. Nhưng mà nếu các bạn không làm được vậy thì làm outline nha, viết cái đầu dòng gì đó. So if you cannot write like sentences like I do, try to write outlines, bullet points, điểm này điểm kia, and then try to connect them together. Và ráng mà kết nối chúng lại với nhau. Okay, let's just say when the freedom of choice given to learners, okay, they would learn, absorb the knowledge with much joy and passion at the expense of their future career. Khi một sự lựa chọn, khi một cái sự tự do lựa chọn được đưa cho những người học, họ sẽ hấp thụ kiến thức với nhiều cái đam mê và niềm vui, với cái giá phải trả của cái nghề nghiệp tương lai của họ, con đường công danh tương lai của họ. So if you write like this,
you are saying that there are pros and cons here. Các bạn viết như vậy là mình thấy được là có điểm lợi và điểm hại ở đây. Không cần phải ghi advantages and disadvantages, you know. You don't need to say that advantages and disadvantages on the first sentence of the paragraph. Không cần lúc nào là cái câu đầu của bài cũng phải ghi là có ích lợi và tác hại, you know, you don't have to do that. Nhiều khi cái ý mình ghi ra nó cũng đã nêu ra cái điều đó rồi. Maybe just the idea you mentioned here imply that there's advantages and disadvantages. And then the second sentence I would in other words, in other words, in the second sentence, I would try to explain what I said in the first sentence in a clearer way. Câu thứ hai mình sẽ giải thích cái câu thứ nhất này bằng một cách dễ hiểu hơn. In other words, as students are allowed to choose as students are allowed to choose, they take full responsibility for their own choice. Therefore, they would be proactive. Very good. Be proactive in their study. Đầu tiên, nói cách khác thì sao? Khi mà sinh viên được cho phép lựa chọn, họ sẽ có được cái gọi là trách nhiệm toàn phần cho cái sự lựa chọn của riêng họ. Vì lẽ đó dẫn đến điều gì? What does it lead to? Họ sẽ là chủ động năng động trong cái chuyện học của họ. They will be proactive in their study. And then the third sentence should be built based on the second sentence. Cái câu thứ ba nên được xây dựng dựa vào cái ý câu thứ hai. Therefore, they will be proactive in their study. Moreover, there is a productivity income outcome. Moreover, by learning with passion. But we said passion before, did we? Yes. By learning with passion and niềm vui. By learning with passion, joyful, and true joy. We used the word joy already. We can use the other form of that word. Chúng ta có thể dùng cái dạng khác từ đó. By learning, or by learning when being happy and passionate. Nó cái dạng tính từ đó. You can use different form of the same word. Instead of passion, I can use passionate. Joy, I can say joyful or happy. Let's use the word joyful, shall we? Dùng dạng khác của nó. Thay vì dùng danh từ joy thì xài joyful, passion thì passionate. Thêm vào đó bằng chuyện học khi mà vui vẻ, đam mê. While learning, when being joyful and passionate, there is a certain productivity. The productivity would be high. And then what does it lead to? The productive will be high, leading to successful path. Of course, they would be more successful. They would dig very deep into their knowledge.
leading to students learning very deep knowledge in their field. Master. Leading To to be master. students mastering their fields. Leading to students mastering their fields. Leading to student mastering the knowledge and skills of their fields. Hence, vì thế dẫn đến điều gì? A dẫn đến B, B dẫn đến C, C dẫn đến D. You see, I'm talking about cause and effect. A leads to B, B leads to C, C leads to D. That's what I do. Leading to student mastering the knowledge and skills of their field. Hence, they might be employable. They might be more employable than the mass of people studying science and technology. Cái chữ liên quan, cái chữ well, I don't want to use the word related again. Oriented. Yeah, oriented. Very good. Oriented. Hướng về hướng đó. Or you can say technology focused or science focused. Có thể dùng chữ focused ED. Okay, here why do I use might? Why I use the modal verb might? Because that is not something I'm certain about. Maybe they could be more employable, but maybe not, who knows? So that's why I'm softening the argument by using more modal verbs. Trong mấy cái bài này mình thường dùng những cái modal verb để mình làm mềm mại cuộc tranh luận đó rất nhiều. Tại mình đâu có chắc chắn là họ sẽ dễ dàng được thuê mướn hơn đâu. Khách quan hơn. It becomes more objective if I use more modal verbs. They might be more employed than mass people studying science and technology-oriented subjects. And now I should talk about at the expense of their future career. I should talk about the negative part. However, the market demand for non-science and non-technology related subjects are not really that great. The market demand for those fields are often high. So those fields are the one I mentioned before. Science and technology, you know. Những cái ngành đó chính là hai cái mà mình vừa mới nói đến ở câu trước đó. The market demand for those fields are often high. And the opposite can often be said about và một cái điều đối nghịch có thể thường được nói về những cái môn không liên quan đến đó. And the opposite can often be said about other ones. Because you mentioned fields, so here I don't want to say other fields, so I say other ones. Cho nên mình đã nói là những ngành khác rồi, những cái mảng này thì mình muốn nói là những cái mảng khác. Mình không muốn nói là other fields nữa, mình dùng chữ ones thay thế. Tuy nhiên cái nhu cầu thị trường cho những cái ngành này thường cao và điều đối nghịch
có thể thường được nói về những cái ngành khác. And then what does it mean? I can explain that sentence in better way. In particular, điển hình là gì? In particular, They are redundant. in particular, there are always, of course, there are always huge amount of unemployed people in those fields, you know, not related to science and technology. In particular, there are usually. Tại sao mình không dùng always, mình dùng usually? Tại vì nó vẫn có cái sự khách quan hơn. Đâu phải chắc chắn luôn luôn là có nhiều người thất nghiệp, cái đó đâu, thường thôi. I use usually because I want to make it more objective, you know. I don't want to use always. I use usually because there might be a lot of people unemployed in this country, but other country there might be no unemployed people in that subject. Who knows? So that's why I use usually here. Or often. You can use often. In particular, there are usually a high unemployment rate in fields such as archaeology or history. There is because a high unemployment rate, this is singular. Đây là số ít nè, there is. So that's why there is singular. In fields such as archaeology or history. And it is often hard for graduates of these fields to land a job. Và thường rất khó cho những người tốt nghiệp ở những cái ngành đó để có thể có được công việc, to land a job. You see, this one is like 141 already. But I feel like that's a lot, isn't it? I feel like that's a lot. 141 is a lot. So maybe I can use some of these ideas for the second part. I mean, about the second point that I'm about to write, I think. Mình thấy cái 141 quá nhiều cho nên có thể mình cắt xén cái khúc này, mình đưa khúc dưới chẳng hạn. I think I can just eliminate this part. They would be proactive in their study. And then I can just eliminate this part. They would be proactive in their study, leading to resulting in the high productivity. Leading to the high productivity, resulting in a high productivity, leading to student mastering knowledge of these fields. So I use a lot of linking devices, you see, leading to, resulting in. Okay. Okay. I can rewrite this sentence in easier to understand way. Or maybe I can just eliminate this whole thing. Loại bỏ hết nguyên đống này luôn chẳng hạn. There's usually a high employment rate in fields just okay. Oh, maybe.
Maybe not, because this sentence and that sentence seems like quite opposite, isn't it? Hai cái câu này nó nhìn có vẻ nó ngược nghĩa nhau, cho nên nó vẫn phải có cái câu đệm ở giữa. So you should have a buffer sentence, like something in the middle. Okay, so this one, it's how much? 124. Okay, fine. I'll accept that. Chấp nhận. Now, let's focus on this one. When a limitation subject choice is imposed, there are certain benefits as well as drawbacks. By focusing on what the market needs, students, okay, let's talk about benefits now. Let's talk first about benefits. Nói về cái lợi ích trước ha. By focusing on what a market needs, students might have a much better chance to be employed. Sinh viên sẽ có được cái cơ hội tốt hơn nhiều để được thuê mướn. Students might have a much better chance to be employed in the future because you know market demand for science technology is always high, isn't it? Cái nhu cầu của cái thị trường về cái science technology lúc nào cũng cao cả. And if you due to the ever increasing demand of the job market, Labor market. Yes. Oh my god. I smell Đa Phước dumpsters right from here. Bãi rác Đa Phước, oh my god. Mỗi lần mưa. It's terrible. You know, that is something we need to solve. Environmental problems in this country. You can smell the trash right from here, like 10 kilometers away. It's terrible. The trash? Yes, the Đa Phước dumpster. Have you heard about it? Yeah. Oh. Okay, this is one benefits. I can write a second benefits without even mentioning an example. If you can do that, you do. But if you do not have more points to say, then you write examples. Nếu mình có thêm nhiều luận điểm để viết, nhỏ luận điểm phụ để viết á, thì mình hãy viết đi. Không có cần thiết phải lúc nào cũng có examples nha. Due to the ever increasing demand of the market. Also, you can say that science and technology is the thing that pushed mankind ahead, isn't it? Công nghệ và khoa học là cái thứ mà thúc đẩy loài người tiến ở phía trước để có đạt được tầm cao mới cái gì đó. Cho nên là khả năng thăng tiến trong tương lai về mấy cái đó khá cao. You can say that science and technology is the subjects that pushes mankind ahead in a new era. So the chance for promotion might be high if you study those things. The chance for promotion. There is a possible, có thể thôi nha. There's a possible chance for promotion upon graduating with a degree in science
and Technology. Và nó cũng có một cái cơ hội có thể để mà được thăng tiến khi mà tốt nghiệp với một cái bằng Science and Technology. When graduating and working with a degree. Khi tốt nghiệp và làm việc với cái bằng đó. Okay, this is like the benefit, isn't it? Now I will write the drawbacks. Bây giờ mình sẽ viết về cái bất lợi. 6663 already. 63 rồi nha mọi người. The contrary. Đối nghịch là thì sao? On the contrary, by forcing all students to focus on certain fields. Đối nghịch lại bằng chuyện bắt buộc tất cả sinh viên học sinh tập trung vào một số cái ngành nhất định. It creates an imbalance. It creates an imbalance in the job market, leading to a foreseeable. Có thể nhìn thấy trước. For is before, seeable, so you can see it before. So it's an adjective that means you can see it in the future. So leading to a foreseeable unemployment crisis. Nó dẫn đến một cái khủng hoảng về thất nghiệp, thấy được trước ở tương lai luôn. Leading to a foreseeable and unemployment crisis. Cái này nó bằng từ unpredictable thầy. No. Foreseeable means you can see it very easily. But unpredictable is the opposite of that. Đối nghịch nha, nó đối nghịch nha. Unpredictable là đối nghịch lại với foreseeable nha. Kiểu predictable. I think predictable and foreseeable is the same thing. Let's just say unemployment crisis. And then when you have unemployment crisis, these people, they have to study by themselves again to be employed in other fields, isn't it? Khi mà nó dẫn đến khủng hoảng về thất nghiệp như vậy, những người này có thể họ chán nản, họ phải tự học lại tất cả mọi thứ để mà có thể được thuê mướn trong những cái ngành khác, đúng không mọi người? Tại vì hệ thống giáo dục đâu có cho, thì họ phải tự học thôi. So if the education system does not allow them to study anything else, they have to teach themselves. They have to self-study in order to be employed in other fields. And that is a waste of resource, human resource. Và đó là một cái sự phí phạm về tài nguyên con người. Because so many people, they cannot get a job even though they have their fancy diploma. Quá nhiều người có cái bằng rất đẹp đẽ nhưng không kiếm được việc. Đó là một sự phí phạm về tài nguyên con người. Which is clearly a waste. Which is clearly a waste of human resources. Tài nguyên, cái chữ tài nguyên lúc nào cũng có S nha. Resources always has S, plural. And then what does it leads to? Cái này nó dẫn đến cái hậu quả tiếp theo nè. This leads to re-education, phải giáo dục lại. It leads to a re-education effort. Nó dẫn đến một cái nỗ lực phải giáo dục lại. To a majority of graduates who will have to
have to relearn, học lại. This leads to a re-education effort to a majority of students who will have to relearn in order to work, in order to be employable. Nó dẫn đến một cái nỗ lực phải giáo dục lại đối với phần đông những người graduate. Tại vì phần ít sẽ được thuê mướn nhưng mà phần đông sẽ thất nghiệp. Cho nên cái phần đông đó là phải giáo dục lại để mà họ phải học lại để mà có thể được thuê mướn. We will have to relearn in order to be employable. Và cái điều này nó dẫn đến điều gì? Sự phí phạm tiền bạc và công sức thời gian luôn. And this is a huge waste of time, money and human resource. Which is a huge which puts a huge burden on the, nó đặt một cái gánh nặng lớn lên trên cái người học chứ. Which puts a huge burden on their students financially as well. Psychological. Sorry. What is tâm lý đó. Psychologically. Okay. Điều này đặt một cái gánh nặng lớn lên trên sinh viên về mặt tài chính cũng như là về tâm lý. What is the adverb form for time? I forgot. No, let's not talk about it. So this is two drawbacks, hai cái bất lợi, and then two benefits. Oh, 132 already. And this one up. And this one it's 124. I mean, it's just a little bit smaller. It's just a bit less than this part. But then, because the first part I talk about like unemployment rate and something high in such fields. So this part is kind of supporting the second view as well. Do you agree? Cái khúc này có vẻ giống như nó cũng ủng hộ cho cái luận điểm thứ hai, mọi người đồng ý không? Thì nó là cái drawback, cái kia thì nó cũng sẽ là một cái, nó giống nhau nha, nó có liên quan nha. Like these points are related to this one somehow. Okay, I think it's good. I think it's quite good now. Alright, that's good enough. Okay, let's write the conclusion. So, conclusion. In general, nhìn chung thì sao? If I support the second view, I have to talk a lot about it, of course. Even though every student is entitled to, you remember this one, is entitled to something. Sinh ra đã có đặc ân, đặc quyền về cái gì đó. Mặc dù mỗi sinh viên đều được có đặc ân, đặc quyền để làm gì đó. Even though every student is entitled to their own choice of
subjects to study. Mặc dù mỗi sinh viên đều có đặc ân, đặc quyền với lại cái sự lựa chọn môn học để học của riêng họ. A push, một cái sự thúc đẩy, a push to allow only, to allow wait, let me see, isn't it? Okay, a push to allow only those that will be useful in the future might be necessary. Nè các bạn coi đi. Nhìn chung dù là mỗi sinh viên đều được có đặc ân là có quyền là có cái sự lựa chọn riêng về cái môn học của họ, phải một cái sự thúc đẩy để cho phép chỉ có những cái mà sẽ được hữu ích trong tương lai thì có sẽ cần thiết đấy. Those that will be useful in the future is those subjects that will be useful in the future. Oh, sorry, student. This whole thing is subject, you see. Be is a verb of this clause. Nguyên cái đống này là chủ ngữ mọi người, cái be là cái động từ chính này. However, and then the last sentence, let's try to solve the drawbacks of the second view that we're supporting. Even though we're supporting something, but we need to maybe give an advice, a piece of advice on how the government or how people can solve the drawbacks of the thing we are supporting. Mặc dù chúng ta đang ủng hộ cái luận điểm 2, cái phía bên thứ hai, nhưng cũng nên nói một cái gì đó về chuyện khuyên bảo chính phủ hay con người ta nên làm gì để chống lại, để mà giảm thiểu cái bất lợi như nào. However, the government should find a way to alleviate, để giảm nhẹ, giảm thiểu nè. Should find a way to alleviate the strain, to alleviate the crisis caused by unemployment. No. Should find a way to alleviate the unemployment crisis, sorry, caused by this move. Tuy nhiên, những chính quyền cũng nên tìm một cách để giảm thiểu cái crisis. Giảm thiểu cái crisis. What's crisis in Vietnamese? Khủng hoảng. Để giảm thiểu cái khủng hoảng thất nghiệp mà được gây ra bởi cái động thái này. This move here is a noun. Động thái is a noun. Một danh từ. Okay. Is that easy to write? No, it's not. It's not easy to write, isn't it? And let's see now. If I just remove these things, let's see how many words did I write. 354, that's a lot. That's a lot. But if you can... Sorry? Em tưởng là cái bài này là sẽ support là cái ý kiến là sinh viên thì nên học những cái môn mà science và technology là đáng lẽ phải những cái ưu điểm. Related, not science technology, related to science technology, okay? Have to read carefully. Any idea? Okay, maybe you have other ideas, who knows? Maybe you can talk about, like, we are approaching
revolution 4.0, cách mạng công nghiệp 4.0, everything will be automated. So many fields, there will be a lot of unemployment in many fields in the future. So maybe focusing on science and technology is the go-to right now. Có thể là do sự thất nghiệp gây ra bởi cách mạng công nghiệp 4.0 và máy móc thay thế hết, thì rất nhiều ngành nghề sẽ thất nghiệp nhiều. Cho nên có thể học những ngành liên quan đến science technology, người ta sẽ kiếm được việc dễ dàng hơn trong tương lai chẳng hạn. You can talk about that, you know, revolution 4.0. What else? Maybe think about other ideas, you know. I'm sure you will be able to do that. But first, if you want to write well, you need to read a lot. So try to do some research online, okay? Ráng làm sao mà nghiên cứu về tương lai, nghiên cứu đọc mấy cái bài trên mạng thử xem mọi người. Đọc ý người ta xem thử. Đọc nhiều mới viết được nhiều nha, mới viết được tốt nha. Okay, any question? Any question? Otherwise, we go for speaking practice. Okay, I might make some mistake along the way, but people might just see it and then comment, okay? Có thể thầy sẽ phạm một số lỗi chỗ nào đó, maybe. Nhưng mà có thể các bạn kiếm được thì cứ comment, okay? I'll see you. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.